Biết. Vườn ớt. Trồng cà chua, những cái chải ni lông á, ở trong đó là trồng cà chua. Ở mùa này hết cà chua rồi. Nó trồng lúa nữa. Bên này bí, trồng bí, trồng bắp, bắp cái vườn trái cây, cái vườn trái cây. Cây này giống như cây mâm xôi, trái mâm xôi quá. Mà quên luôn. Màu xanh đất nhé. Xưởng, khu công xưởng ở ngoài khu đây có cái miếu vậy.